Chào các bạn, với video này thì mình sẽ chia sẻ với các bạn 3 bước làm kim chi củ cải đơn giản mà giòn ngon, màu đẹp luôn nhé. Nếu như bạn đang không biết lựa chọn công thức làm kim chi củ cải nào thì thử áp dụng cách làm đơn giản của mình xem sao, thành công ngay từ lần đầu thực hiện luôn đấy ạ. Về nguyên liệu tổng thể của kim chi củ cải thì mình sẽ chia sẻ dưới phần mô tả, còn bây giờ thì mình sẽ chia sẻ từng bước một cùng với nguyên liệu đi kèm của từng bước để các bạn dễ hình dung nhé. Về nguyên liệu chính thì ở đây mình có 2 kg củ cải trắng, còn đây là 50 g muối hạt và 50 g đường để lát nữa mình ướp củ cải cho củ cải nó bớt hăng và giòn. Củ cải thì các bạn rửa sạch, nạo vỏ, gọt mủng đi. Củ cải mình dùng ở đây là củ cải Việt Nam, tốt nhất là các bạn dùng củ cải trắng Hàn Quốc thì nó sẽ có độ giòn ngọt hơn cải Việt Nam. Tuy nhiên để tìm mua được củ cải Hàn Quốc thì không phải là tiện lợi và dễ dàng gì, bởi vì nó không bán phổ biến ở chợ. Nên là các bạn dùng củ cải Việt Nam để làm kim chi cũng được ạ. Nhưng nhớ là các bạn phải chọn củ cải thật to nhé, để có độ giòn và nó không ra quá nhiều nước. Củ cải nào vỏ xong thì mình sẽ cắt thành những khối hình vuông hoặc là hình chữ nhật nhỏ, có độ dài khoảng tầm 1 đốt ngón tay là được. Như này là được ạ. Mình đừng cắt khối quá bé, bởi vì lát nữa khi mà mình còn ủ ngâm muối đường thì củ cải nó sẽ ra bớt nước, thì nó sẽ còn gieo nhỏ lại nữa đấy ạ. Củ cải cắt gọt xong thì mình sẽ rắc muối vào đường, mình bóp kỹ, trộn đều và ướp ủ trong khoảng hơn 2 tiếng cho củ cải nó ra bớt nước, khử hăng và gieo giòn lại nhé. Đây là củ cải sau khi mà mình đã ngâm ủ muối và đường hơn 2 tiếng rồi. Các bạn thấy nước nó ra nhiều này, cái miếng củ cải nó cũng gieo lại nữa. Bây giờ thì mình sẽ rửa củ cải lại thật sạch cho nó trôi hết cái vị mặn của muối đi ạ. Và sau đó thì mình để thật khô ráo nước nha. Tiếp theo thì mình sẽ đi pha sốt để làm kim chi. Thì sốt kim chi củ cải nhìn chung nó sẽ có 3 phần. Một phần thì mình nói chung là tạo hương, tạo màu. Một phần là để tạo men chua và độ sánh. Và một phần cuối cùng là tạo vị. Thì đây là cái phần để tạo hương, cũng tạo màu nữa. Thì nó sẽ gồm có ớt sừng, ớt cay ta, hành tây, táo, lê, tỏi, gừng và nước mắm. Thì những nguyên liệu này mình đã sơ chế sạch sẽ rồi. Bây giờ thì mình sẽ cắt nhỏ và cho tất cả vào máy xay nhuyễn lên ạ. Đây ạ, mình sẽ xay nhuyễn như thế này nha các bạn. Và sau khi đã xay nhuyễn rồi thì mình sẽ đổ hỗn hợp này ra bát để lát nữa mình trộn cùng với các nguyên liệu và gia vị khác nữa. Tiếp đến thì mình sẽ đi nấu bột mì để kích tạo men chua và độ sánh cho sốt kim chi. Với lượng nguyên liệu thô là 2 kg củ cải thì mình sẽ dùng khoảng 60 ml nước lọc, mình nấu cùng với 11 g bột mì. Đầu tiên thì mình sẽ đổ bột mì vào đã, rồi đổ nước vào, khuấy đều cho bột tan đã, rồi mới bật bếp nhá. Và mình sẽ nấu ở lửa thật nhỏ thôi và khuấy đều để bột nó không bị cháy. Mình sẽ khuấy bột đến khi mà nó sôi nhỏ, bột dẻo quánh lại và có màu đục như thế này và có cái độ đặc như thế này là được nhá. Mình sẽ tắt bếp và trút cái phần bột này vào hỗn hợp tạo hương vừa xay nhuyễn xong đấy ạ. Và sau đó thì mình khuấy trộn thật đều các nguyên liệu này với nhau. Bước cuối cùng của công đoạn làm sốt kim chi là các bạn sẽ trộn gia vị vào thôi. Gia vị thì sẽ gồm có muối hạt, bột ngọt, ớt bột mịn, đường và ớt bột Hàn Quốc loại cánh to. Thì mình sẽ cho gia vị vào bát sốt và trộn đều lên, trộn thật kỹ cho đều ạ. Và như vậy là cái phần sốt kim chi mình đã pha xong rồi. Phần sốt này thì nó sẽ có cái vị chua, cay, ngọt, dịu nhẹ, hơi mặn mặn, rất vừa vị đấy ạ. Và nó còn thơm nữa. Bây giờ thì củ cải cũng đã khô ráo nước rồi. Thì bây giờ mình chỉ cần trộn cái phần sốt vào là xong thôi. Thì mình sẽ cho củ cải vào một cái bát to. Sau đó thì mình sẽ đổ cái phần sốt kim chi vào. Mình trộn thật đều lên để cho tất cả các cái nước sốt này nó thấm đều, nó phủ đều lên khắp cái miếng củ cải. Củ cải sau khi trộn sốt thì mình sẽ cho vào âu đựng. Cái âu hũ lọ đựng thì các bạn rửa sạch và lau thật khô nhé. Sau đó thì mình sẽ đóng kín nắp âu lại và để nơi thoáng mát. Đây là kim chi mà sau gần 1 ngày mình muối đấy ạ. Kim chi củ cải thì lên màu đỏ óng đẹp mắt, thơm phức. Củ cải giòn, đậm đà, không hề bị hăng đâu. Ăn với cơm nóng, thịt nướng thì siêu ngon đấy ạ. Thường thì sau khi muối 1 ngày thì mình sẽ cho cái âu kim chi này vào ngăn mát tủ lạnh. Mỗi lần ăn thì các bạn sẽ lấy ra, thì kim chi khi mà ăn lạnh ấy, nó sẽ ngon hơn.
Với cái cách muối này thì các bạn để trong ngăn mát tủ lạnh sau gần 1 tuần thì kim chi nó vẫn giòn ngon và không bị quá chua. Hy vọng với những chia sẻ của mình thì các bạn sẽ làm thành công kim chi củ cải ngay từ lần đầu thực hiện và hài lòng về vị, về mùi hương cũng như là về màu sắc của thành phẩm. Nhớ chia sẻ phản hồi lại cho cô Béo biết với nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video và luôn ủng hộ cho mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau ạ.